Chào bạn, có một khán giả có nêu ra hai vấn đề là tình hình hiện tại của các nước Đông Nam Á là như thế nào và quan hệ hiện tại của Đông Nam Á và phương Tây là như thế nào. Rồi là tình cờ hai vấn đề này có liên quan đến chủ đề của video tuần trước, tức là chu kỳ văn minh. Bây giờ mình có thể dùng cơ sử dụng khái niệm của chu kỳ văn minh để phân tích Đông Nam Á. Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính, mình phải nêu ra một hiện tượng. Mình tin rằng đối với đa số người khi nhắc đến Đông Nam Á, một ấn tượng chung chung là Đông Nam Á là một khu vực đang phát triển, chỉ có Singapore là một đất nước đã phát triển, và đó là vì cha đẻ của Singapore, Lý Quang Diệu, rất quan trọng giáo dục từng lực phát triển nhân tài của Singapore. Nhưng mà có lẽ không có nhiều người biết rằng thật ra có nhiều người Singapore đều chấp nhận một điều là người Singapore thiếu tính sáng tạo, đặc biệt là trong ngành văn nghệ. Thế một bên là rất coi trọng giáo dục, nhưng một bên khác là thiếu tính sáng tạo. Đó là một điều mâu thuẫn hay là sao? Cũng có một điều, có lẽ cũng không có nhiều người biết đấy. Lý Quang Diệu từng có chấp nhận Singapore là một đất nước mẹ nuôi, nanny state, có nghĩa là bất cứ cái nào đều phải dựa vào sự chỉ đạo của chính phủ. Trong phỏng vấn của Lý Quang Diệu với báo Straits Times vào năm 1987, ông ấy nói rằng tôi thường bị cáo buộc can thiệp vào cuộc sống riêng tư của công dân. Đúng vậy, nếu tôi không làm như vậy, chúng ta sẽ không ở đây ngày hôm nay. Và tôi nói mà không có hối hận, chúng ta sẽ không ở đây, chúng ta sẽ không có kinh tế phát triển nếu chúng ta không can thiệp vào những vấn đề rất riêng tư. Ví dụ, ai là hàng xóm của bạn, bạn sinh sống như thế nào, tiếng ồn mà bạn gây ra, bạn khả nhỏ như thế nào, hay ngôn ngữ mà bạn sử dụng. Chúng tôi quyết định điều gì là đúng, mặc kệ những gì mà người dân suy nghĩ. Bây giờ nhìn lại, hình như vào ngày xưa, người Singapore cũng không có văn minh lắm, là vì có Lý Quang Diệu giáo dục như một mẹ nuôi, lấy cây roi mây huấn luyện. Chúng ta mới có nhìn thấy một Singapore văn minh của bây giờ. Đó có tiết lộ một sự thật mà không phải mỗi người muốn chấp nhận. Nói chung, trên mảng văn minh, Đông Nam Á là một khu vực trẻ con. Nói riêng, nhà nước phải huấn luyện người dân như phụ huynh huấn luyện trẻ con, quốc gia mới có thể phát triển. Đó chính là chủ đề của video hôm nay. Mình sẽ phân tích Đông Nam Á là trẻ con như thế nào và phải huấn luyện như thế nào. Tuy nhiên, nếu có ai cảm thấy tình cảm bị xúc phạm, xin thông cảm. Nếu không thể thông cảm, có thể trực tiếp suy nghĩ theo một cách là trong cái Đông Nam Á mà mình phân tích không bao gồm Việt Nam là例ngoại. Thưa quý vị, mỗi người đều biết một đạo lý là khi chúng ta muốn nhìn thấy cảnh vật của một chỗ, đứng ở chỗ càng cao thì sẽ có thể nhìn càng xa. Nhìn càng xa thì càng có thể nắm bắt được toàn diện. Đạo lý này rất đơn giản, nhưng không phải mỗi người đều đủ dũng cảm đứng ở chỗ cao để nhìn vào vị trí của mình. Trong video hôm nay, xin để mình đưa ra một chỗ cao cho các bạn để nhìn vào vị trí của Đông Nam Á trong văn minh nhân loại. Chúng ta phải quan sát từ một chỗ là sự diễn biến của hình thái văn minh nhân loại. Đầu tiên, chúng ta biết rằng văn minh nhân loại là bắt đầu từ khu vực Mesopotamia. Có thể nói rằng hình thái văn minh của nó là một văn minh kiểu thành bang. Trong hình thái như vậy, mỗi thành bang đều có một tầng bảo hộ của bản thân mình. Khi thành bang của mình chinh phục thành bang của người ta, có nghĩa là tầng bảo hộ của mình đánh bại tầng bảo hộ của người ta. Các thành bang lân cận giao lưu với nhau, sau đó dần dần phát triển ra một thần thoại thuyết đa thần, hình thành một văn hóa tương tự. Ví dụ, có một thần thoại Mesopotamia thì có một văn hóa Mesopotamia, có một thần thoại Ai Cập thì có một văn hóa Ai Cập. Hình thái văn minh đầu tiên này bắt đầu từ 7 năm trước, và đến khi đế quốc La Mã được xây dựng vào 1800 năm trước, nó đã phát triển đến mức đỉnh cao. Hình thái thứ hai của văn minh nhân loại bắt đầu xuất hiện trên Hoa giáo ở khu vực Ba Tư vào 2600 năm trước. Hoa giáo là tôn giáo đầu tiên chủ trương thuyết đơn thần, cũng là tôn giáo đầu tiên được nhà nước tận dụng để thống nhất tín ngưỡng của người dân. Trong hình thái văn minh đầu tiên, quốc gia là một tập hợp của nhiều thành bang, trong đó có một thành bang vì có thể chinh phục nhiều thành bang cho nên làm một trung tâm và đại diện nhà nước. Trong hình thái văn minh thứ hai, trên lý luận mỗi thành bang đều phải cùng nhau tin vào một tôn giáo, và thầy tu có trách nhiệm chỉ đạo cuộc sống của người dân. Rào cản của tín ngưỡng thuyết đa thần giữa mỗi thành bang bị phá vỡ, quốc gia trở thành một đế quốc tín phổ quát. Đó thể hiện trên mặt là hoàng đế có trách nhiệm quảng bá tôn giáo để phổ biến đến toàn thế giới. Đế quốc Ba Tư là đế quốc tín phổ quát đầu tiên trong lịch sử nhân loại, sau đó cũng có xuất hiện nhiều tôn giáo tín phổ quát khác, ví dụ Kitô giáo, Phật giáo, Hồi giáo và Nho giáo. Và những đế quốc tín phổ quát tương ứng, mấy bạn chú ý, Tào giáo, Ấn Độ giáo và Do Thái giáo không phải tôn giáo tín phổ quát, tại vì ba tôn giáo này đều không có một ý thức là muốn quảng bá tôn giáo mình đến toàn thế giới. Họ thật ra là một tín ngưỡng địa phương từ hệ thống hóa thôi. Cho nên chúng ta không bao giờ nhìn thấy một đế quốc Ấn Độ giáo, đế quốc Do Thái giáo hay đế quốc Tào giáo.
họ là hóa thể sống của văn minh nhân loại đầu tiên.